nhớ rằng ý chồng mong thông bờ chỗ lúc ăn được cứ nó especially chỗ bé chồng mong mày cả bây giờ especially chỗ bé chồng mong nhau Fresno nó cô yêu lúc một thằng khó một chân ha chạy lên của bố cái nó của khó mua ha của experience ha của tao cho tiền cho tôi này nó ok chạy của yêu thằng chạy lên khó một chân ha cho case nó xin ok bé mong là mà ta bé chỉ bảo mình bé chúng một tiếng mà chờ bé phim tao tới chờ mà nó mà chữ mà hốt tài là bé chỉ mới biết từ hốt tài tua mà bé tên nào tới chữ tua bé chữ hử bé tên nào tới chữ tới hốt tài bé sống tài lộ bốn đồng thế nào nên mình has second cock một suck bốn cock thế nào that's why we can never have a country or have a king or a leader that's why bé hậu này thật nhẹ bé phiên trong một số case thế nào bé trong một giờ thì hai này luôn một thấy cho không bé về bé nông luôn hiện nữa vấn thế số mà sẽ là sự trâu tàn sau đóแต่是也bé từ trong nó cho bé từ hóa tài là một hạt bé chỉ nông hai bé tiêu chỉ hử bé từ hóa tài từ trong nó cho nè bé chỉ respect bé chỉ muốn bé từ hóa tài từ nào từ chữ to ok so cú chỉ hay này cho là cú sai kiến cử ha cú bù cái là cú lúc họ mua ha cú từ khen cú experience cái này cú lúc lifetime cho cú lúc join cho nó cho chữ nhau phải rồi nó lắm this is what I experience mong phiền chỉnh nhân chờ sáng tết chờ sáng tàu tết chờ rồi it ain't gonna happen and it will never do that I know a lot of Hmong people want to know the truth what really happened cho biết cái họ biết là tất chữ in Fresno cũng cho thằng chờ lời lose time during cũng involved in bốn nó xong okay I originally came was active in 1999 Thailand and then we come to the U.S. 1989 in Lompoc, California. In 1998, they moved to Fresno, okay? So, so 98, we moved to Fresno, and I was about 16 years old. Vision. I'm very ambitious, I believe in the, justice world, the justice system. That's how I was taught, But Gulmong Pamong community, continuing Chamana Mahalo Kuta, more involved. That's how I see a lot of stuff and experience a lot of stuff in life, But Kupao the people sample watching to Hmong International New Year. Lao veteran of America lúc còn họ cũng cho hát cho chữa bằng tua mong cho chữa bằng tua nữa okay so cô yêu thằng chơi không có chính hay cô expand như cho tôi này nó okay everybody needs to know the truth how corrupt they pay mong okay ta chuẩn đề cô thằng nó cô sang hàng khác cho mẹ ta bên mong chơi bây giờ tôi cho lúc bị okay bây giờ tôi cho bao nhiêu okay bây giờ tôi cho bao nhiêu cơ hay bây giờ tôi cho từ lọc cái okay so bao nhiêu này bây tôi thằng chỉ thôi so how are we gonna have a leadership a king or a country bây tôi thằng chỉ thôi bây tôi thằng chỉ thôi bao nhiêu nó but yeah the lu thầu xong ốp hàng ốp hàng all đâu because I graduated in 2001. But Tapelu Fresno 1998 cũng mua thằng Hmong International New Year ha Hmong Council Bushi Fight New Year ha yeah có agreement thầu cho cụ sĩ ha ít tổ hữu Fresno nó mà bố mà all New Year ha lưu fairground chơi nên nó George Wu ha nên nó đó từ vàng hồ ha đó từ lưu bỏ giang bố băng khăn nữa họ lưu tại sao này sai olive ha peach olive ha close tới còn anh cho chữ hắn em phong bố luôn so but before that bố hay lưu sang tại sao bố luôn mong trong ha tòa nhà bố sĩ chơi bố hâm một tay mình mong console ha
那碰不还没等面不好不是真半年噻 OK。So this split in two. So I came here in 1996, 97. You know, 台北省南部。You know, so 古多女人也古还多不民主那是古都包民主啊。But at the time I was only like 15 years old. Okay. But anyways, 头古路头98只古人家。我他们我忘记就差不多就古木头不如 office 今年了，这边来的Kings County 哈winery 啊。So come on, no for the application for volunteers, huh? And you know what they told me? They gave me an ugly look, you know. What's your sound take one? And you know, the boy had that more application for job volunteer, need some volunteer or New Year dollar. You know that's a lie, you know. 就好咁弄，不过我必须买 application 这些，个上我volunteer 这少个人背下就是懂了，一边买了护照啦。to 干嘛嘞？从来干嘛嘞？都帮别人女啊 You know, I never get a call. It never happened. I tried that for 3 years. It never happened. You know, until Hmong International New Year, but she will office lu cho nó olive hết chết nữa. Cái cụ bảo thầu up hàng all đó nè, cụ graduate high school up hàng all cụ lu security cái cụ hành chỉ tổng领cử nữa. Cái I bảo Charlie ha, còn人就是忘播这种好像 Charlie 忘播呢 I director 好呢。Yeah, I 主管我参加到户子呢。That's how I get in the door, you know. 讲了一叫 fake little, but the world is fake. You know, they have like you know equal right, democracy, you know, but she prejudice, she racist, but it's a lie. You know, just like me 讲好路上 you know. 不就在个不么个反，么个反印度个嘛反哈，这个数个还在不 racist 起来上，you know， 就不是在个好了是不么个招待就好个嘢，我保留那个其中哈，you know， 用老生。So that's how I was able to get in the door with Hmong International New Year in 2002, because I know somebody and they hooked me and they you know they pulled me in, you know, it's the buddy system, you know， 也个去保龄这些更刚起来啊 ，you know， 这样刚好。帮当然是有正常起来了，you know， 但是不是讲不一模一样就好，但 you know， 你上网去都网去到 ，you know， 就不根本不是什么 application， 各个装备不是出过 ，you know， you know how they 不没 skill 的哈 ，you know， 不没考算的事情，好像这个是 complain 的不是 because they take your name down even though they don't have application right and they said they're gonna call you but it never happened right, you know, so what can you do about you know. But plain no sense. So that's how I was able to get into Hmong International New Year. So como 我叫 vendor 呢，帮我叫 vendor，他 set 了叫 vendor booth。这个月就门抓同我哋nu約開咗不就咧，因為咯，我俾我nu，但係วันที่我知道好像俾冇嘢個也就 coordinator 冇去講下冇you know 去叫booth 做叫 vendor 呢，他們俾冇嚟做波道路就弄 booth 啦 ，OK。So I did that all the way to like 2005 and kumali mota kutla license security kumali mo or vendor ha ko ha to security ha ko ha Shanghai ha or security Shanghai Yungay control Yungay okay. So I did 3 jobs, you know, for Hmong International New Year's since 2002 all the way to 2008 and 2009 right there, okay. No, 2008. Yeah, around there. Yeah, 就过到高雄下雄人 okay, Hmong International New Year's. So that's how I moved up, and that's my title, and you know, and that's what got her jubo no ju got her bao put the government system to how okay. So New Zealand mainly you know the event yeah push thing yeah huh, you know. But I want to talk to you guys about the real problem with the Hmong New Year here in Fresno, okay. Bé chú cho bố mô bé khung bỏ lên nó là chỉ bỏ lên là bé mô chỉ cho xí lúc hả you know trong này lúc fairground hả it belongs to the state not the county, okay. All the fairgrounds are a state fair, okay, so those are state employees. So both thằng nó bé mô contract bây giờ ít bỏ lên của chỉ bằng okay to rent the fairground for 7 days. That was supposed to include like police, security, janitorial cleaner, butcher worker, okay.
and we were supposed to get all the free building. Maybe building, industrial building. What party? All those buildings supposed to be included with the parking lot, you know. But fairground much, you know, rig, you know. So you mean it's all party, huh? Yeah, Hmong international building, chỉ tao muốn take extra money. You all buy off cho building for 7 days, huh? Yeah, bố mà mua cho building, rent out cho mấy một party, huh? Yeah, besides giống như là thầu, chúng ta Sanaki Paradise. 我晓得，不就不用我party，不到天涯做Hmong international New Year，冇收冇得 ，you know， 这就 stay lúc phải thì mua Hmong international cool hơn nữa, bố chỉ tao muốn buy off rồi chuyện đấy, bố rent tao cho chế party hơn, you know, it's a heavy tax, you know. But supposedly, your rent for cheap it's supposed to cover all the building for 7 days, you know, everything, security, police, the cleanup crew, you know. All the parking lots, you know, Hmong International should be the one that get on yet, but it's not like that, you know. Get to see all the president put your board on much and you know, like Hmong International only rent a loop playground house loop fairground house, you know. So loop building a rent party man job parking lot fairground more more show to so that's not even in the contract, you know. So Hmong International chính tao pay bố cho ông security bố chính tao thể bố cho ông police ha, police bố thể ra gì chỗ nó chỗ phang, you know. Just for the block to police to dùng cái in the morning hả sao? Họ cho rest cho police share DA probation mấy bố tôi hay bố ông volunteer sao, you know. Has city donate tôi hả sao, okay. Cú sang khăn mấy bố họ cũng want bố cũng tôi muốn sign contract bố tôi hỏi I see everything, I know everything. I know how much the price is, you know. I saw the contract, you know. Chỉ bố cái Hmong international yếu chủ yếu là library insurance nè. Chỉ bố chẳng ngang họ muốn prove ha bố sau cái chế là họ muốn thể cho thầu bố sang hàng contract nè, okay. Của họ toàn này được cái là chẳng là mấy thằng mấy hàng rằng gì hay là tự xin được Hmong top là khán giả yếu chủ đó bao họ chính là especially bây giờ Hmong nhà Fresno tên nào tới chú còn mấy bao họ chính là okay. So cho phải quan ni tu mo Hmong international là cho Hmong người cool nó này, bố cool là cho别人我 party， ha bố cool cho party lot nó，you know， ha mấy người họ bố cool bố chỉ讲cho Hmong người là Hmong international bố cho bố cho thằng mua mua cho ticket nó đó. So and everything's in cash. So this is how they investment money. This is how the board, you know, how bố cho CEO board director phải gọi nhà cho nhà. So bây giờ you know inu bé tôi bảo cho phẳng cho này. Giờ bố tôi nhà at least là cổ chí cho nên có percent chẳng nhà họ này, you know, because everything in cash. So họ bố chỉ cả Hmong international use bố cho own people đó. So the only thing we can do is bé cho bé tôi này nó bé mấy tôi cái count number thì tôi này tôi cái bé nhẹ count nữa, you know, tại sao cho ticket bố rate làm sao nữa, you know, cho ticket bố vô cho nó ticket到 Office Depot trên luôn nữa, you know, cái cụ sáng chỉ thảo炒理哈，那让不就好包也不有不叫on ticket，不没不叫on ticket 是呢，you know。So everybody cheer on everybody 也叫 board member to president， 不谈出去，个人出去不都去包了呢，you know。因为讲头女人是开讲everybody 不叫 family， 哈，一直都你都没 ticket 单啊，you know。这头那个股哈原来总理不下个 multinational 总理个没有叫。ticket Office Depot 的车还是 visitor 好噻，好噻，总理见有到总理一拍看，而且我摸爱 on 哈了 ，you know 。So 古上开始考是个我这里 behind everybody，you know，everybody cheering everybody，you know， 一直转一动了，叫 board member 都去包了，都不参都去包了 ，you know。So 看了就how the dirty system, how everybody cheering everybody and how forgot to what 被挤，都么被。nhà là chẳng nhà parking lot đó thằng này ilu parking lot ilu chơi chỉ rồi là you know phải gặp mất phải gặp hôm nay what did you report the stay tôi chỉ bảo rồi này you know that's how 处理chỉ 处理哈上处理就来都没想到我对面没东西多个我都没好多到phải gặp那个phải gặp嘛数他不是不就是不能跑我个东干到一直面菜到那个phải gặp嘛数不那个鼓掌就来不是多人份他找人了他那去穿这样啊，人家熬的皮着拿来，还得都腻噻
买还了想起米饭澳洲中菜呢，you know，还蛮少的，you know back in the early 2000s，然后乔里我看我感冒fairground 忙死哈，不忙上，you know。So all the fight, all the trouble during the New Year is all done by Charlie, you know, because Charlie wanted bloody revenge on the fairground. That's why he create problem, you know. So 没啥保险，以前来新岛还没等面，等面还多的 fairground，还新岛许多，真的 is all done by Charlie because Charlie 我那就好fairground 我目前说 Ray 还人到很啊，这Charlie 我好个不蛮输呢，you know. So everybody backstab on everybody cheat on everybody, you know. So 好像来古头哈，古很人套了么control 全部嘛，全部全部要到 recommend international New Year，叫一样头边都开 New Year 呢，不多有叫 SPA 呢，不天天做白，不约看可能面被摸了，被剥了啦，好像不呢，人家没天天做很在当那其实就没人做古很有哈，然后个古做下路哈，头古们 report 到某 international New Year 帮他套不查理不见不得过呢，you know。不仅帮 cover 人家古就 boss to vendor 好呢，人还讲古很要路了，you know，路好了，you know，so this is how everybody steal everybody's money， 就好讲 money，人家套collect 头被收 receipt 还没有叫 office receipt office depot receipt 还就去看multinational 叫 receipt，so how the board the president gonna know，you know， 不是 report 到呢，这古农人还在俺们 report 就这个。同你但我们 report 啦，就人家这是 report 不啦，就人家俺们讲那就一场也就到下一盘了，you know， 还一上头不讲不了，不就到了么东南那搞一盘出北就盘，那么提考fairground费好接头，at the end 女人也不到北就盘也不讲，那个一盘就 at the end 女人也不到嘞北就盘，you know， 不是人家是 that's why at the end 女人人家不当了，you know。用了好生，这出兄弟不讲啊，不讲不人家对不找给不怎么提高香港和费这，他就到人家不是真人家了好是啦 ，you know，because everything's all in cash。这好某 international write off 不叫 tax 这不行不 different， 人家receipt 不没有的 travel gas 的好you know hotel 真的这不忙就receipt 都查理某 international 不忙 write off 不好 tax 好是。你不在通跳，不然不就我办梦嘞，上天了，不就我中比的是，你能不在你能个好，这人家不投一千，这人红好了，这个是不就我爱没讲，底下什么说对的好是啦，我 travel，you know they have a luxury life，you know vacation 是，只不过我这么少做，可能that's how they write off tax，不然我人家什么办梦流呢，whole community 这好是啦，you know。This is how they rape and rob, and 就叫个红利叫个 501c3 so non-profit, and that's how they rig the system, okay? Embezzlement money, okay? So 你网络好像接着这 vendor 的没叫等于他不做完不去伢也不还个别门没不叫 vendor， 伢不得看没不得这杂没不得这中的好像，朝里还个估计看我了，那上还个估计看我，但是不喊做过还个骗Be honest, that's why everybody hates me. That's why you know, but I couldn't understand the world, how it works, you know. I'm always honest and be true. That's like what I was you know. I couldn't understand. How right, you know, for it's right for the people, but at the end, create enemy, but I couldn't understand, you know, because program, alien, you know. That's why I made understand, world, okay. 古去方面好路了 ，you know， 因为被人蒙这些贵好难了 ，you know， 但是古去方面讲路了 ，you know，you guys know what I mean？ So 就证明了好生 ，so each year 被到 1.6 million, 1.5 million dollars for each New Year，but you know， 做住下不就忘了某年来 chapel 哈，8 security 编辑哈啦，不report 一波也就盘的好像不干噻 ，you know。Cause 古都就不说人家哈，古都不人家，古都把人家当到不讲了，you know。后面3月讲就7月大，他叫那就他不平多 every year 讲咋不讲呢 ？Because 不去做了某 international 不收 personal 钱呢，古不投公司不来抛钱呢，古不朝里小香盘做这chief 不哩不么收好 personal check gift 呢，and that's why I have 多讲某New Year's 呢。
mấy sao cho nó chưa tôi cùng nó bố tôi cùng tới là no bố tôi lá nhà lá ra bố tôi cùng có support nữa you know nothing's free you know ha bố mua bé trên thái cho có bố cho một chỗ cho nó chúng nó ai sao that's why bố tôi là you know bố play favoritism nó you know and just to keep the contract you know they pay Hmong international Hmong people pay a heavy price behind closed door you know that the world doesn't know okay so cho tới mình là họ sao okay cho là Hmong nữ sĩ tính nhà là họ ha học bốn nhà là họ ha cho tới mình như vậy họ mua là họ cho họ fairground ha Hmong international bố sĩ phải behind closed door bố sĩ door behind closed door psychological mind vậy đó ha cho tới mình như vậy bên một tới mình lo cho Hmong nữ nó okay cụ thằng đó ha cụ cho bao lần đó ha ôn đó thế nào okay họ cũng làm thằng chúng nó bé cho chơi nữa mấy sản bảo chủ cho chơi Hmong bản đồ đó như vậy cha you know nó bảo xong họ tao nó cho họ thọ warfare phong gia nó bảo là một làm Hmong process hàng game cái game mua sau a $250,000 cho nó bảo xong cho nó bảo xong khoản cho hơn đã phải họ tao chẳng nha nó một khách chơi nè okay thì thằng nó giải mua chẳng nha cho mình vô ít lúc lăng tờ mà để giải tôi mua ha ai ở chỗ vừa giải tôi mua xí nó đau tàng chỉ tất cả là ai mà lên mong ở hậu cho center sterling là phải hắn bị nó chưa lúa tại nó một chơi United Chapel bữa nay hả chỉ ít lì nó bỏ một ô tô panel tôi chúng mà là center hả cho ai chúng mà bán cho chúng mà là center chỉ ai ít lì tao có block panel ai mà sẽ tao nhá chỉ ai mà有了车这当的这American post 还这当呢这绿车是个包车包是吧 OK ở bộ phận thì ai chỉ khai cho sinh tiền thì ai mình có rent on lúc trước tiền biểu mà hắn này từ nhìn chủ cũ lúc trước biểu mà thì này sao mà thì rồi nó sao thì ai học tập bé lúc trước thằng ai ở tàu nhà làm tàu đó ai chơi lúc trước số nói sao mà pin chứ còn cổ sang cổ gì phẳng sao mà chỉ học tàu bé chụp phẳng hết you know thì ta số ai tổ nhà làm tàu chụp bằng tàu every đó chỉ mong cái khí đó chỉ thằng nó trên tổng hội vừa hay là mà thấy lúc trước là chết này mình khen mấy bao nữa tại vì before ai tao tổng hội tao họ mà nếu all là vừa produce and all of ha clothes đó chỉ nếu mong fraud đó chỉ mong sao chỉ số nó tao ha sang số nó tao mình ai chỉ thể đó chỉ ai ở chỗ ông bên khỏi chỉ ai mong chỗ nhà luôn tao chỉ ai ha cash ai chỉ ha ai khai ai đang cho cái thì you know 99 ha Fresno Street nữa là okay cross from chuẩn bị nó xem mà chơi bảo xong họ ha ai ha khai tao ai lúc chơi nữa thì thầu bảo là họ chỉ ai khai chơi nữa ha hắn chỉ是佢哋出咗路波，佢又幫忙知道就好多年多就保路出，當然，就不啲晒冚我波就出頭先咧，就幫我拿着保頭先咧。就當我為了你冇你路出係咪挨的好可能咩不好，就你有人選到個看到人選就你冇你路出庫一個，你當然人選先啦，那個幫我保守掉先啦，他路了我路出頭，幫我拿着保先。cho thằng nó có security, ta cho phiền nó có bao nhiêu nữa. I know everything, you know. That's why mấy sản bảo là bố bên ta bảo lợi cho chơi nữa, chỉ bảo lợi nè, bố cho ông nữa thằng bảo bố cái khí bảo sao nè, bố cho mà bảo sabotage, settle, incriminate, bố use pretext họ là mua là bảo sao nè, bảo sao lợi cho chơi nữa, okay. Cũng sáng khai nó mấy bảo là cho ông nào bố chắc ăn lợi bố cho chơi bố thành tao insurance ha bố fraud lên đó sao okay so cuộc sống mà khai cho tới mong tới mình nó cả mấy bao họ change cho họ cũng cho security dù cho tôi này nó là okay của họ lừa đó thôi waterman cho Jesse Cooley của lúc đó chết luôn ha cho nên cũng một cái cho security cũng cho on security private security bây giờ mà PPO license á chỉ thằng này bây cũng tôi set cái bằng tiền bây giờ rủ thầu xong áp hàng all luôn á cái chỉ thọ phản châu mà muốn mất đâu cũng lại PPO license cũng mà cái đâu cũng luôn business nào ok chỉ là cũng cho video thằng cũng tham một cái tới mình nó là chỉ bố cho tôi cũng chỉ mong vàng đâu thôi HB phụ han bị vàng ha chú cháu bị bao vàng nè còn này mà gì bố cho nó sao nó bố cho mastermind all cũng sao ok so trong đó hai cũng là can tham international the reason why này phong bảo tôi cho họ phong tôi mới khỏe nhà cho là phong bảo đã sửa hai tôi mong hai tôi sao nè giờ là phong chỉ tôi nữa giờ mong chỉ tôi ha you know mà sẽ chẳng là phong tôi ta này mong chỉ tôi nữa nè you know mong tôi nữa because này phong sao nè okay
so nó dùng đó ha bữa more corruption lên đó hơn đó lao family nữa bữa nhà đó cho họ bữa chỉ làm bán có một gì bữa hàng có số con bé có số số bữa gì bữa chỉ bán cái dude, why would you need my social security for? Cho họ bữa tao có số gì bữa chỉ một thằng nhà bữa thọ họ tông cái bữa fraud luôn đó là ha issue more charity donate like computer clothes furniture cho họ cho lao family chứ bố mua phải thằng bố cho family thế nào chứ bố mà ăn chứ không có cú cho lồng cho họ chứ tụi nó bố khai chỗ này cho charity cho không họ cho tôi này tôi một lần á chỉ tao cho cú thế nào bố tôi mới chạy không nhà tăng là cho computer thì không cho cha lấy cốt lo furniture cho họ tên cứ nhà tăng này bố họ bố cho family cái chỗ cú cho lồng họ thế nào so bố fraud này nó thế nào rồi là cú thầu cũng một cái mình á bố Fresno PD 新疆他按照 probation 我的时候在我怎么我不太爱的，我按卡过来，我们 complain 不进，我就进下我就反正么滚蛋么滚塞了啦，也不就么滚我不开个到一行了，也不滚蛋干啥？That's how I got arrested in 2003. 有新疆他 top probation officer 我就我啥？because 我 complain about 我就偏么我不爱啊，太医就before 我没小人嘛，我们就不和太医哈 ，OK。我去3年被干，我3年被蒙上。So that's what really happened. That's how I got locked up because I talked shit on them and I exposed them, and then they had their buddies sent me out and Fresno PD arrest me, and they couldn't have any proof, so they dropped the charge. But I paid the price. 估计忙标胡主charge标忙标过估计帮被旁期标过哈估计蒙这么个 anger management 说估计帮说不就旁哈，我们个都一样哈不厉害么过了So that's what happened to Lao family. They, Hapo Ralin down, okay? So, because I'm telling the Lao family, Lao veteran, how Lao veteran doing, okay? I'm trying to wrap it up, everything under 30 minutes, okay? How Lao veteran ni doing, so how talk on one year to CEO of the president. Just Gucci bought the grant, the government, illustrated, $1.5 million. So that money was supposed to go to all your members go to China, but thầu cho nhà tôi tụi nó chỉ có này gì mua nó tăng cho nó chỉ thằng này phong chỉ giáo cho sĩ pin họ nó chỉ tăng cho member nhớ hồ là veteran hay tự tăng đấy sẽ là bảo gì sẽ là tự chỉ bảo gì tự tăng đấy that's how Lao veteran America tụi nó okay hai cuộc sáng khác cái mấy hạt ta cho non-profit organization how they keep changing the name because thầu bố mất chẳng chẳng quen nó tăng đấy tuổi đó chỉ bố nó còn hồ chắc khai đồ cha chỉ bố bóng bê mình ai tự cha hả chỉ có tôi sắp bao nữa okay chỉ bố họ chắc mà thầu tổng grant nữa this is how they embezzle money nhà chỉ thầu còn hồ tôi chỉ ít tuổi cha chỉ bố mất luôn bê mình ai nữa okay giống như là the Fresno Center National bảo nhà họ hả the original name is the Center for New American okay. That's how the original name is, but 同的city council 不用哈到怎样流浪不那么爱不么讲讲那些如果好还多呢，所以不投是动过来呢，就不讲了不到就保养嘛，了我讲了嘛，了么保做路 company路business 做 China 还 who the Fresno Center this way 不他们投动过来government 还搞蒙过来不就好有一路 company China 一路 business China。But 蒙就做也蒙就包了蒙凭啥子 it's the same thing but it's not. So every time they steal money, embezzle money and the fraud government IRS 如果好多都 license 多了 so they have to get a new license, okay? A new federal ID tax number and change the name. But they just change like a few words, okay? So 咩就咩偏往嚟，但係又不偏往做個行嚟印度，不偏往綁被咩愛嘅學得明嘅學出嘢嚟，但係呢，就係不偏往保羅嘅不投資到 grant 啦，一就講明蒙 grant 都不應保得to former CEO 嘛 fucked up，OK， to Charlie 我哋 try 我做你，就不應講蒙 grant 是不冇知道就係by law 就有碌股我做啦，就不主動開啲差綁被嚇，不係幫到 grant 都係 ，it's a buddy system。This is how they laundry money and, this is how they steal money, investment money. Okay? 咩啥包嘢為就唔會走完啦，黑偏完PD 完
不好了，我叫开到那路United Chapel 好了，哎呀，人上哎呀，这确实蒙女人。You know, back in the South, all those years, those 10 years that he worked, he's been embezzling money. 你是确实，人家叫人家能到我一场过去报上，人家到不去拨盘啊。现在上年到人家那么开你的车，喊你用你的钱的，不要买他老看了噻。Okay, that's how he got money to buy, to cash out that land right there and build his house right there, and that's how he got money to open his, funeral, right there. 你有头，你有那 Center Sterling 保险路库车呢，$1.5 million. You know, where did he get all this money? 你花一就counselor 到做 Fresno Unified 那一里，你我到不去旁上了，你的 wife offer 到好路到法属France 了。You know, I know them because I do business with them. You know, and how 边呢？你就东边呢，开到路 A security 呢，过去全边上了，你就多上，接着俺不么工作这。不到国家 information 也把他们开到 security 把我在来先让不就车上不是把让车呢 OK 那个坦白跟放讲早上记得是我在保险了么让这车嘛racing van 还是弄叫我好了叫就钞票吧嘛哎呀就收了么开着车呢 OK 的保不叫路车好了保路车好了但是 before 这些话他们要过配么呢开路车人了旁旁边嘛那但是路好过去的不就好你姑娘了这些他们说的我在过去路 Fresno 这是过他自己头过路 Fresno 98呢这就是收了么车呢这头98个好这这些话了我这哎呀中间他俺们谈不好不俺们对面这还起码没得收了这保险了 take over 呢这保哈那么到今年那么开车就好哎蒙 front 了哈welfare 不收$250,000我不记得盘就把他到人家那么开呢 OK 个上谈梦就 corruption 他这对面那是 OK 我讲到了这么对面莫考面去 complain 去了因为都考面这些 use code 我别去问 flag 了 OK 我讲到